Làm vlog mời các bạn xem cảnh bữa tối trên dòng sông Sài Gòn, trên những con thuyền nổi ăn trên sông rất là đẹp và hữu tình. Mời các bạn xem quang cảnh bữa tối của dòng sông Sài Gòn nha. Nếu các bạn thích thì xin cho mình một like và cho mình chia sẻ cho mình. Nhớ comment ở phía dưới ha. Cảm ơn các bạn nhiều. Cảnh thành phố về đêm rất đẹp tại bến Bạch Đằng, Sài Gòn. Tuyệt vời luôn. Quá là tuyệt vời luôn các bạn.